Xin kính chào quý vị. Những ngày cuối tháng 11 này là thời gian ngành xuất khẩu thủy sản Việt Nam đang tiến tới mốc lịch sử 10 tỷ đô la, một con số tròn trịa và đầy tự hào trong một ngành kinh tế có kinh nghiệm hội nhập sớm với nhiều va đập trên thương trường. Tính đến cuối tháng 10, xuất khẩu thủy sản của cả nước đã đạt trên 9,4 tỷ đô la, tăng 33% so với cùng kỳ năm ngoái. Kim ngạch xuất khẩu của những ngành hàng chủ lực đều ghi nhận tăng trưởng hai con số so với cùng kỳ năm ngoái. 77% là con số tăng trưởng ấn tượng của ngành cá tra và kim ngạch 2,1 tỷ đô la trong 10 tháng qua, giúp cho ngành này tăng tỷ trọng trong cơ cấu các sản phẩm xuất khẩu chính, chiếm gần 23%. Trong khi đó, cùng kỳ năm 2021, cá tra chỉ chiếm 17% xuất khẩu. Giá trung bình xuất khẩu cá tra tăng nhiều nhất, 50% so với cùng kỳ, và cơ hội gia tăng thị phần do xung đột Nga-Ukraine làm nguồn cung cá thịt trắng hạn chế. Đó là hai yếu tố chính thúc đẩy xuất khẩu cá tra tăng mạnh trong thời gian qua. Đối với ngành hàng tôm, dù vẫn tăng 18% và mang về giá trị xuất khẩu cao nhất gần 3,8 tỷ đô la, nhưng tỷ trọng của ngành tôm năm nay là 40%, thấp hơn 5% so với cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu tôm tăng mạnh 5 tháng đầu năm nay, sau đó chững lại, thậm chí sụt giảm so với cùng kỳ trong một số tháng. Nửa cuối năm, xuất khẩu tôm bị sụt giảm vì thị trường giảm và thiếu nguyên liệu trong nước. Giá tôm trung bình xuất khẩu cũng không tăng mạnh được như cá tra vì áp lực cạnh tranh rất lớn với hai nước Ecuador và Ấn Độ. Xuất khẩu cá ngừ chắc chắn sẽ đạt kỷ lục 1 tỷ đô la trong năm 2022, vì đến cuối tháng 10, ngành này đã thu được 884 triệu đô la, tăng 49% và chiếm 9,4% tổng xuất khẩu thủy sản, cao hơn so với mức 8,4% cùng kỳ năm ngoái. Xuất khẩu mực bạch tuộc cũng tăng trưởng hai con số với 33% đạt 630 triệu đô la. Trong đó sản phẩm mực mang về 354 triệu đô la, bạch tuộc xuất khẩu đạt 277 triệu đô la. Xuất khẩu các loài cá khác chủ yếu là cá biển chiếm 18% với 1,7 tỷ đô la, tăng 25% so với cùng kỳ. Trong đó các sản phẩm chả cá surimi xuất khẩu đạt trên 350 triệu đô la. Các loài cá khác có kim ngạch xuất khẩu đáng kể gồm cá hồi, cá cơm, cá nục, cá trẽm, cá minh thái, cá sa ba, cá trích, cá tuyết, v.v. Xuất khẩu thủy sản chững lại trong nửa cuối năm, đặc biệt từ quý tư vì các thị trường giảm nhập khẩu hàng hóa nói chung và thủy sản nói riêng sau khi ngấm đòn lạm phát. Nhiều thị trường đối mặt với tình trạng lạm phát kỷ lục 40 năm, giá năng lượng và giá thực phẩm tăng cao và đã đến giai đoạn đỉnh điểm là người tiêu dùng thu nhập thấp, thậm chí phải bỏ bữa như ở một số nước như Anh. Do vậy, không chỉ các mặt hàng giá cao bị giảm nhu cầu và cả mặt hàng giá phải chăng như là cá tra, chả cá surimi cũng theo đà giảm sâu. Tuy nhiên, với kết quả tích cực đến cuối quý 3, xuất khẩu thủy sản cả năm 2022 vẫn ghi nhận con số kỷ lục gần 11 tỷ đô la. Năm 2023 sẽ vẫn còn đó những thách thức làm cản trở sự tăng trưởng của ngành thủy sản xuất khẩu. Kinh tế thế giới suy thoái, nhu cầu hàng hóa và thực phẩm nói chung, thủy sản nói riêng sẽ bị ảnh hưởng theo chiều hướng giảm về khối lượng và cả giá nhập khẩu so với năm 2022. Lạm phát trong nước và các chi phí sản xuất và xăng dầu tiếp tục tăng, làm tăng giá thành và giảm khả năng cạnh tranh của sản phẩm thủy sản. Thị trường tiêu thụ chậm lại, nhiều nhà nhập khẩu hủy hoặc là hoãn nhận hàng khiến cho chi phí lưu kho và các chi phí hậu cần khác tăng cao. Doanh nghiệp thiếu vốn để quay vòng sản xuất, thu mua nguyên liệu cho bà con nông ngư dân. Cả doanh nghiệp và bà con nông ngư dân đều khó tiếp cận vay vốn trước thực trạng các ngân hàng đóng hết các room tín dụng, không giải ngân. Việc này sẽ ảnh hưởng nặng nề đến toàn ngành trong thời gian tới, sẽ dẫn đến đình trệ sản xuất, thiếu nguyên liệu, thiếu vốn để đầu tư sản xuất, chế biến và xuất khẩu. Thiếu hụt lao động cho ngành thủy sản cũng là một vấn đề của ngành trong năm tới, và thẻ vàng IUU vẫn chưa được tháo gỡ tiếp tục ảnh hưởng đến xuất khẩu thủy sản sang thị trường EU. Xung đột Nga-Ukraine giáng một đòn nặng nề vào kinh tế châu Âu và Mỹ, nhất là những nước trong khối G7 như Anh, Ý. Các chuyên gia cũng đã dự báo kinh tế các nước này sẽ xấu hơn trong năm tới, mà đây lại là những thị trường nhập khẩu quan trọng của ngành thủy sản Việt Nam. Do vậy, dự báo xuất khẩu thủy sản sang Mỹ, sang EU, sang Anh trong năm 2023 sẽ giảm so với năm nay. Cộng đồng doanh nghiệp thủy sản kỳ vọng năm tới xuất khẩu thủy sản sẽ không bị sụt giảm mạnh nếu như có được sự đồng hành của chính phủ, của các cơ quan ban ngành, tạo điều kiện thuận lợi và giúp tháo gỡ những khó khăn vướng mắc. Xin trân trọng cảm ơn quý vị đã quan tâm.